Dạ, chào tất cả quý vị và các bạn ạ. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục chia sẻ những cái món ăn chay ngon, đơn giản, dễ làm tại nhà. Thì kênh Món Ngon Tại Nhà thì cảm ơn tất cả quý vị và các bạn luôn ủng hộ mình trong thời gian qua ạ. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đó là món nấm rơm kho chay. Thì thể thực hiện cái món nấm rơm kho chay như thế nào, cũng như là cách chọn nấm rơm để chúng ta kho nó ngon, và kho được nấm rơm nó lên màu đẹp và nó có cái nước sền sệt ngon như thế này nè các bạn. Đó, cái này các bạn chấm rau ăn với bữa cơm trắng thôi cũng rất là ngon rồi. Thì mời các bạn cùng vào bếp nha. Hôm nay thì cái nguyên liệu đơn giản nha quý vị, nó chỉ có nấm rơm thôi. Đó, thì nấm rơm này mình mới mua nè, còn rất là ngon nè. Thì về lựa nấm rơm thì nếu được thì các bạn lựa những cái nấm mà nó nhỏ nhỏ như thế này nè, các bạn xem này, thì mình kho ăn nó sẽ rất là ngon và ngọt đó quý vị. Đó, đây thì sau khi mua về thì các bạn hãy ngâm với nước muối khoảng 5 phút nha quý vị. Chúng ta cắt bỏ sạch hết nè, như thế này nè, bỏ sạch hết cái chân của nó, nhiều khi nó dính gươm á thì mình cũng phải cắt bỏ sạch, rửa sạch, sau đó mình ngâm với nước muối khoảng 5 phút. Thì trong lúc ngâm nè thì các bạn cũng cắt như mình vậy nè. Nếu mà chúng ta mua những cái nấm to quá thì chúng ta sẽ cắt nhỏ lại nha các bạn. Đây, những cái nấm nó mập mập như thế này thì mình sẽ cắt làm hai. Rồi sau khi mà chúng ta vớt nấm ra rồi thì để cho nó ráo thì chúng ta sẽ bắt một cái chảo lên để chúng ta kho. Cái công đoạn đầu tiên là các bạn đợi chảo nóng, và sau đó thì cho dầu vào. Và tại cái chảo này các bạn là không phải là chảo chống dính nha, nên mình bắt buộc là mình phải đảo trong một vòng để cho nó dầu nó đều cái chảo. Rồi sau khi mà dầu mình được rồi, nó sôi tim lên, bắn tim nó sôi hơn nữa các bạn, mình sẽ cho hết cái phần nấm vào. Các bạn lưu ý là nấm mình lấy ra để ráo chút xíu nha, càng ráo càng tốt. Để khoảng 10 phút 15 phút là nó ráo rồi. Rồi giờ mình xào, bắt lên một cái nồi nhà mình xào đi. Còn một trái ớt mới nãy đi mua cái gì kia, chỉ cho thêm vài trái ớt thôi gì. Nó mua đâu có nửa cái nấm mà gì cho thêm vài trái ớt. Mà cái này thì mình làm có khoảng 250 gram mà quý vị, phân nửa ha. Rồi sau khi mà chúng ta xào rồi nè, chúng ta cho thêm xíu hạt nêm nha. Cái này là hạt nêm chay. Rồi để cho nó đậm đà hơn thì mình sẽ tiếp tục, các bạn cho mình thêm một xíu muối á các bạn, nhưng mà đừng có nhiều quá. Muỗng cà phê mà nửa muỗng thôi nha, nửa muỗng cà phê thôi, để cho nó có đậm đà chút xíu. Rồi giờ mình xào lên nha. Lưu ý là nấm rơm mà các bạn để nó không bị mất chất dinh dưỡng á, thì các bạn nên xào với lửa lớn. Mà những cái món nấm như thế này thì các bạn phải xào cho kỹ nha, cho nó chín thì mình ăn sẽ đảm bảo sức khỏe hơn. Thì mình xào khoảng 6-7 phút đó các bạn. Thì các bạn đảo đều nè, cái chảo không có dính là nên không có chống dính đó các bạn, nên đôi khi cái nấm cái nấm á, cái nấm rơm này nè, cái nấm rơm này nó dính cái chảo mình á, nhưng mà chút xíu thì nó sẽ ra chút xíu nước rồi các bạn, tại vì mình để ráo nó cũng không ra nhiều nước lắm. Với mình để lửa lớn mình xào nha, mình nhắc lại là mình để lửa lớn mình xào. Rồi mình xào một lát là nấm rơm nó đã săn lại rồi. Rồi mình cho ra một cái tô. Rồi tiếp tục thì mình để cái chảo này lại. Cái chảo này nó còn nóng nha các bạn. Đó, lúc còn nóng thì mình cho dầu vào, khoảng một giá nhỏ dầu nữa các bạn. Cho dầu vào, giá nhỏ nha, một cái giá nhỏ thôi. Lúc này mình cho lửa lên là được đó. Lửa thì các bạn lưu ý là để lửa nó vừa thôi, hơi nhỏ nhỏ xíu cũng được, đừng có để cho dầu nó nóng quá nóng này. Bây giờ nó lên tim như vậy là được rồi nè, dầu mình vừa được luôn đó. Mình sẽ cho đường vào. Đường thì khoảng 1 muỗng canh nha các bạn, 1 muỗng canh đường nha. Cái này mình cho 2 muỗng là 2 muỗng nhỏ đó, 1 muỗng canh. Thì các bạn cái này như là mình thắng nước màu với các bạn, thay vì các bạn để nước màu vô thì mình sẽ tự thắng luôn. Mình đảo đều nha các bạn, nhớ dùng đũa đảo đều.
để mình thắng chút xíu, mình để lửa riu riu á, lửa đó. Bây giờ nó lên như vậy là được rồi nè các bạn. Đó, nó lên màu nhìn màu cánh gián đẹp ha. Lúc này thì mình sẽ cho cái phần củ hành vào. Đó, quý vị nào không ăn thuần chay thì chúng ta có thể cho tỏi cũng được. Đó, thì ăn thuần chay thì chúng ta có thể dùng hành bao rô cũng được. Rồi giờ mình đảo lên cho phi lên cho hành nó thơm chút xíu nha các bạn. Đó, nãy giờ mình hạ lửa nhỏ xuống rồi đó, thiệt nhỏ, giờ cho lớn lên xíu nè. Nếu mà không được thì các bạn có thể tắt luôn, tắt bếp luôn. Nhiều khi cái bếp mình nó không dặn nhỏ được á, giống như của mình là mình tắt luôn rồi một xíu mình mới bật lên lại. Lúc này nó sôi lên rồi mình cho nước vào, một chén nước mắm nha, mình sử dụng một chén nước mắm nhỏ, nước. Rồi tiếp theo là mình sẽ cho cái phần đó là nước tương. Đó, một chén nhỏ nước tương nha quý vị và các bạn. Nước tương thì chúng ta chọn cái loại nào gia đình mình thường ăn á, thấy ngon đó mình chọn thôi các bạn. Đó, mọi người thì có một cái thích một loại nước tương riêng, có thể ở nhà nấu không chừng nữa. Rồi bây giờ mình để bắt lửa lên cho nó sôi lên nha quý vị và các bạn. Đây, nó sôi lên nè. Rồi bây giờ mình cho hạt nêm vào, 1 muỗng cà phê hạt nêm chai. Rồi đường nữa các bạn, thì lưu ý là các bạn cho vào và chúng ta sẽ nêm lại coi nó vừa với khẩu vị gia đình mình chưa. Đó, nếu mà các bạn cảm thấy hơi mặn thì cho thêm một xíu nước nữa nha. Còn muốn ăn ngọt ngọt hơn thì chúng ta cho thêm xíu đường. Và bây giờ mình cũng đã cho thêm ớt vào. Ớt thì sợ cay thì cho nguyên trái nha các bạn. Còn quý vị và các bạn nào muốn ăn cay hơn á, thì chúng ta sẽ bầm cái ớt này ra, chúng ta cho vào nha. Rồi không thể thiếu nữa là để cho cái nước nó sống sánh, nó ngon đó các bạn, và cái hương vị nó cũng đậm đà hơn nữa thì mình cho tương ớt vào. Đó, mình cho 1 muỗng luôn nha, 1 muỗng đầy luôn á. Rồi giờ mình sẽ khuấy lên cho nó đều và nêm lại chút xíu cho nó hợp với khẩu vị gia đình mình. Sau đó thì mình sẽ cho cái phần nấm, hết cái phần nấm này vào. Rồi cho vào thì chúng ta đảo đều chút xíu nha các bạn. Thì nấm mới nãy mình xào thì tương đối cũng đã gần chín rồi. Bây giờ các bạn chỉ cần kho khoảng 3 phút nữa là được. Bạn để lửa vừa vừa kho nha. Đây. Đó, giờ chúng ta cũng nêm lại chút xíu coi, cho nấm vào rồi thì mình sẽ cho tiêu thêm nữa để cho nó có độ cay mà cay nồng đó các bạn. Thì mình sẽ cho tiêu vào, tiêu mà tiêu xay á các bạn. Đó, cái nước này nè các bạn chan cơm ăn rất là ngon nha. Có nó hơi mặn mặn ngọt ngọt béo béo, rất là tuyệt vời. Rồi cơ bản nè là xong rồi nè các bạn. Cái món mà mình kho nè, nấm rơm kho các bạn xem nè. Đó, cái nước này nó sống sánh nè. Các bạn muốn mà để như vậy là mình vừa nữa các bạn. Các bạn có thể lửa nhỏ nhỏ cho nó riêu, nó sắc lại chút xíu cũng được. Tại nãy mình nêm nó cũng hơi vừa rồi nên mình sẽ không có để cho nó sắc nữa. Nó sắc nữa nó sẽ hơi bị mặn á các bạn. Nếu các bạn để nước ban đầu mà hơi nhạt nhạt á, nêm nhạt nhạt á, thì mình kho mà nó sắc lại thì nó sẽ vừa ăn với mình. Còn mình để như vậy là cũng được rồi đó các bạn. Thì cơ bản là hôm nay mình đã chia sẻ xong cho tất cả quý cô chú, anh chị và các bạn luôn ủng hộ kênh Món Ngon Tại Nhà mình, một món chay ngon, đơn giản, dễ làm. Chúc quý cô chú, anh chị có một bữa cơm ngon miệng, đầy chất dinh dưỡng bên gia đình mình ạ. Nếu quý cô chú, anh chị nào có thích kênh thì nhớ ấn đăng ký để khi nào mà có video mới thì quý cô chú, anh chị có thể xem và thực hiện những cái món ăn chay cùng với kênh Món Ngon Tại Nhà. Một lần nữa chúc quý cô chú, anh chị và các bạn có một ngày thật vui vẻ, hạnh phúc với gia đình, được thưởng thức những cái bữa cơm chay ngon đầy chất dinh dưỡng. Kênh Món Ngon Tại Nhà
sẽ luôn cập nhật những cái món ăn chay mà phải nói là cách nấu rất là đơn giản ạ. Thì xin chào và hẹn gặp lại với cô chú anh chị vào video tiếp theo ạ.